Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ đổ bánh xèo nha, một cách pha bột hoàn toàn mới lạ, nhanh và dễ, cho ra món bánh giòn rụm và bên trong nó có độ xốp nha. Bánh như vậy thì nó mỏng viền, mình ăn nó mới sẽ ngon hơn á. Thì bánh này là một món bánh đặc trưng của miền Tây luôn, có thể thay thế cho bữa cơm nè, vừa ngon vừa dễ mà lại bắt mắt nữa. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh ngon này cho gia đình thưởng thức nha. Và hôm nay thì mình sẽ làm bánh xèo với cái gói bột pha sẵn này nè. Gói này là 400g. Thì bột pha sẵn bánh xèo mình thấy hiệu Tài Ký nó sẽ có cái độ xốp hơn. Và mình dùng tiếp một gói bột chiên giòn 150g. 2 cái quả trứng gà lớn nha. Nếu mà loại nhỏ thì dùng 3 trứng. 100g rượu trắng thì mình dùng cái loại rượu mạnh các bạn nha. Nếu mà rượu nhẹ thì mình dùng 200ml hoặc là 200g. Tiếp theo thì mình có 800ml nước cốt dừa. Thì tổng cộng chất lỏng mình cho vào là 1 lít á. Cho hết 400g bột bánh xèo vô nè. Trong đây nó sẽ có cái gói bột nghệ. Rồi mình cho tiếp cái gói bột chiên giòn vô luôn, 150g. Gói bột nghệ các bạn cho vô thêm. Mình cho tiếp thêm 1 muỗng cà phê bột nghệ nữa nha, cho nó có màu đẹp. Và mình nêm vào đây là hạt nêm nè, bột ngọt, chút xíu muối nữa cho vị bánh nó đậm đà hơn. Trộn sơn cái cho hai loại bột nó hòa quyện với nhau á. Xong rồi các bạn sẽ lấy nước cốt dừa mình cho vô. Thì cái phần nước cốt dừa càng béo á, thì bánh sẽ càng ngon, đúng cái hương vị của miền Tây là bánh xèo phải béo. Mình cho vào đây 800ml nước cốt dừa. Thì mình thấy cái phần bột của mình nó vừa á. Nếu như các bạn thích cái bánh nó mỏng viền hơn thì có thể tăng thêm 100ml nước cốt dừa nữa. Đập 2 cái trứng gà cho vô. Trứng gà sẽ giúp cho cái bột bánh á, nó có độ béo thơm hơn. Khuấy sơn cái nha, cho trứng nó tan rồi cái mình hãy cho vô bột. Làm vậy thì chút mình trộn bột nó nhanh hơn á. Rồi các bạn sẽ cho vô bột. Trứng gà thì cho vô nó sẽ thơm hơn là trứng vịt. Còn nếu các bạn thích trứng vịt thì mình dùng một cái trứng vịt cũng được nữa. Mình có dùng tiếp phần nhân là thịt ba rọi. Thì các bạn rửa sạch rồi cái mình cắt ra những cái lát mỏng mỏng nhỏ nhỏ vậy nè. Tiếp theo là tép, thì mình có 2 loại nè. Đây là tép xong á, hay là tép bạc đất. Đây là cái con tép mà mình đã lột vỏ ra. Một củ hành tây trắng nha, mình cắt ra nhỏ nhỏ vậy nè. Thì mình có tiếp là giá và cà rốt bào sợi ra để cho vô trong nhân. Dùng vài tép tỏi, các bạn phi thơm phần tỏi để mình xào cái phần tép và thịt đó. Khi mà tỏi nó săn thơm lên thì các bạn sẽ cho thịt và tép lần lượt vô luôn nha. Mình xào vậy là để cho cái phần thịt và tép nó thơm. Xào đều lên, các bạn để lửa lớn nha, cho phần thịt nó săn lên. Và trong thịt nó sẽ ra cái phần mỡ á. Thì chút nữa nó sẽ áo đều con tép, nó thơm hơn. Nên là mình chỉ cho dầu ớt thôi à. Các bạn cứ đảo đều cho nó săn cái miếng thịt. Và mình nêm vào đây đường, hạt nêm và một ít bột ngọt nữa. Không ăn thì các bạn khỏi cho cũng được. Chóc đều lên nha. Gia vị thì mình nêm cho nó hơi nhạt nhạt thôi, không có cần nêm đậm quá đâu. Cho nó có vị chút xíu là được rồi. Rồi mình xóc đều lên nữa là được, tắt bếp. Quay trở lại thau bột thì mình để nửa tiếng. Bây giờ mình cho hành lá cắt nhỏ vô nè. Bánh xèo thì các bạn phải có hành lá, khi mà chiên lên á, cái mùi hành nó dậy lên, nó thơm hơn. Và rượu trắng. Thì mình cho rượu vô sẽ giúp cho cái vỏ bột nó giòn hơn. Và nếu các bạn không thích cái mùi rượu á, thì có thể thay thế bia nha. Và cái lượng bia nó sẽ nhiều hơn, có thể là phân nửa bia và phân nửa nước cốt dừa. Đi chiên bánh luôn nha. Các bạn bắt chảo cho nóng rồi mình cho muỗng dầu, cho hành tây vô cho thơm. Rồi mình hãy cho thịt và tép vô. Đợi cho thịt và tép nó săn thơm lên thì mình đi múc cái phần bột bánh xèo. Mình cho vô cái chén vậy nè, để cho vô cái chảo nó dễ hơn á. Và khi cho vô chảo các bạn rưới đều xung quanh. Và nhớ là chảo phải thật nóng thì bánh xèo nó mới giòn ngon.
và tráng xung quanh cái viền cho nó mỏng ra. Rồi mình cho giá và cà rốt vào giữa, đậy nắp lại nha, trong vòng 1 đến 2 phút thôi. Rồi mình mở nắp ra, đậy lại là để cho giá nó chín á. Cái viền bánh bắt đầu nó vàng lên rồi nè. Các bạn nhớ xoay cái chảo, vì mình dùng bếp ga đó cho nên là lửa nó chỉ nằm ở giữa thôi. Xoay chảo thì cái viền bánh nó sẽ giòn hơn. Đối với cái chảo chống dính á, thì mình chỉ cần dùng ít dầu thôi. Vì trong cái bột nó cũng có nước cốt dừa, nó sẽ làm cho cái bánh nó giòn hơn á. Và ít dầu thì nó cũng giòn. Khi mà bánh vàng giòn mình cho ra dĩa. Đây các bạn thấy nó vàng nè, và nó giòn rụm luôn. Tiếp tục thì mình cho tép thịt vô. Rồi mình nhớ cho thêm củ hành vô nữa nha, cho nó thơm. Chảo thật nóng, đổ bánh vô phải nghe được tiếng xèo lớn thì bánh nó mới giòn. Và nếu thích cái viền bánh mà nó vàng cũng như là nó mỏng hơn á, thì các bạn nghiêng cái chảo thật là nhiều thì cái viền bánh nó sẽ mỏng. Cũng cho nhân vào giữa nè, đậy nắp lại cho nhân nó chín. Đậy chút xíu các bạn mở nắp ra liền nha, cho cái viền bánh nó giòn, chứ đậy lâu quá nó cũng bị mềm bánh. Vàng đều rồi thì mình sẽ gấp bánh ra. Nó vàng mà cái màu sắc cũng hấp dẫn nữa. Bánh xèo á, thì mình sẽ ăn cùng với rau sống, cải, xà lách. Và mình chiên đến đâu mình ăn đến đó thì bánh nó sẽ vàng, giòn. Nó ngon hơn so với các bạn để lâu nha. Thì thường mà đi ăn tiệm cũng vậy đó, chiên ra ăn liền thì bánh nó mới giòn. Đây cái bánh vàng giòn nè, và nó xốp. Cái độ bột á, nó mỏng thì bánh nó sẽ xốp ngon, có thể ăn kèm xà lách hoặc là cải bẹ xanh nè. Cuối cùng là cho thêm một ít đồ chua củ cải. Ở đây thì mình sẽ dùng là 1 giấm 1 đường, bóp muối xả sạch xong rồi hãy cho giấm đường vô để có được cái củ cải chua. Ăn cùng với bánh xèo. Nước mắm thì mình pha tỷ lệ 1 mắm 1 đường và 3 nước, nửa chanh, tỏi ớt băm. Chấm cùng. Thì mời các bạn cùng thưởng thức nha. Bánh xèo giòn ăn cùng rau cải, không có bị ngán nè, chua chua ngọt ngọt, bột thì béo thơm. Và mình có chiên thêm cái chảo nhôm. Bánh xèo mà các bạn chiên chảo nhôm á, thì cái viền rất là mỏng và giòn luôn á. Nhưng mà chảo nhôm các bạn phải nhớ mình cho nó tróc nha. Có thể là thoa một lớp hành tây để cho nó tróc. Thì cái bột nó tróc bánh nó sẽ ngon hơn. Và đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này nha. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.